Mọi người thì cái xe của chú cũng đơn giản thôi, nhưng mà chú bày biện là rất là dễ thấy, dễ nhìn rất là ngon mắt. Nạm khăn lông gân. Gân mình xài ra gân gì chú? Đó, gân này nè. Dạ. Nhưng mà là cái gân chân á. Gân chân. Ồ. Mình xài xương gì? Cái này là xương sườn á. Xương sườn. Này chú bán hai loại nhưng mà cái này con thấy ít quá. Không có, cái này pha lẻ mà. Dạ, cái này pha lẻ mà chú. Xin chào mọi người. Hiện tại thì Phú đang ở trên đường Hồng Bàng, quận 5. Đi quận 5 là mọi người biết hôm nay chúng ta ăn món gì rồi ha. Bây giờ mình sẽ chạy tới đoạn đường phía trên kia rồi bắt đầu mình quẹo. Ở đây một chiều cho nên mình sẽ quành lại, mình đi vô đường Nguyễn Thị Nhỏ nha mọi người. Nãy quên. Nguyễn Thị Nhỏ thôi. Phải Lê Quang Sung. Chúng ta đang tới một tí xíu là thấy đường Cao Văn Lầu. Ta sẽ đi tới địa chỉ là 144 Cao Văn Lầu. Rồi bên trái luôn phải không? Đây. Đó. Rồi, xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn món hoa, đó là cái món phở sa tế ở địa chỉ là 144 đường Cao Văn Lầu, quận 5. Đây là một cái món mà nói chung là cũng hiếm. Quận 6. Ở đây quận 6, xin lỗi cả nhà. Nó chệch một tí xíu là nó đổi một cái quận rồi. Rồi thì món phở sa tế này thường là ăn là phải tuốt xa hơn nữa, đi ở nó nằm tuốt đường trên nữa, nhưng mà bán buổi sáng. Thì ở đây Phú thấy có một tiệm bán từ buổi trưa đến chiều tối, mọi người có thể ghé thưởng thức thử ha. Bây giờ thì cả nhà đừng quên bấm like, share cũng như là ấn nút subscribe, chúng ta cùng qua tìm hiểu thôi. Dạ. Chú đang bán 2 tô rồi cả nhà ơi. Mình đang chuẩn bị bán là phở sa tế hay phở thường chú? Phở thường. Phở thường ha. Rồi tô phở thường đi. Có đầy đủ hả chú? Đầy đủ. Gân, nạm, thăng long, tái, phèo. Phở ở đây có phèo nữa. Bò viên. Cô chú đang bán là bao nhiêu chú? 50. 50.000. Chất lượng nha. Có mỡ nè. Rồi, ở đây có cải thảo nữa chú. Có, phở ở đây có cải thảo nữa. Mỡ béo cục. Rồi giới thiệu với mọi người đây là chú Hải. Dạ chú ơi, chú cho con hỏi là cái xe phở sa tế mình bán bao lâu rồi chú? Nó nếu mà bán là cũng 40 mấy năm á. 40 mấy năm. Từ ông già tới giờ. Vậy là giờ là chú là coi 3 đời đó. Thế hệ rồi. 3 đời. Mình bán từ mấy giờ chú? 2 giờ bắt đầu bán tới 9 giờ. 9 giờ. Mình đâu có nghỉ ngày chay hả chú? Ông ngày chay bán mùng 2, 16 mới nghỉ. Mùng 2 và ngày 16 mới nghỉ. Ngày chay là vẫn bán mặn. Bán bình thường. Dạ, bán mặn bình thường. Tại ngày chay ta ăn đông lắm. Dạ, đây mọi người thì cái xe của chú cũng đơn giản thôi, nhưng mà chú bày biện là rất là dễ thấy, dễ nhìn rất là ngon mắt. Ở trên là bò viên,
Không, ba cái đầu còn nó không có lấy ra. Dạ. Còn viên tái rồi nhóc á, bỏ Dạ. tủ lạnh á. Dạ. Bò viên này mình lấy hay là nhà làm hay sao chú? Cái này lấy người ta mối á, người ta làm bò viên đặc mà. Dạ. Chỉ là 180 á. Hay này là Có 3 món. 3 món. Nạm căng lông gân. Gân mình xài ra gân gì chú? Đó, gân này nè. Dạ. Nhưng mà là cái Cái gân chân á. gân chân. Đấy. Đó, phèo nữa nè mọi người. Phèo này là Phèo bò luôn. Phèo bò luôn. Sao phải ngâm vậy chú? Ngâm nó không có đặc mỡ giống cái này. À, Nó đặc lại. nó bị đặc mỡ. Đặc nó cứng á. Đó. Hết là chú mới lấy ra sắc tiếp. Đúng rồi. Đây là cái nồi nước lèo của chú. Ở trong đó còn xương không chú? Còn. Rồi chú múc con. Nước lèo thấy trong quá ha. Còn xương. Chú múc xương con. Ồ. Mình xài xương gì? Cái này là xương sườn á. Xương sườn. Ủa, cái này chú có bán không? Cái này không có bán. Chỉ để trong nồi vậy thôi. Để trong nồi. Dạ. Khi tới tối ai muốn ăn thì cho. À dạ, ai muốn ăn thì cho. Đây là cái nước thần thánh mà tùy quán con mới thấy. Đúng rồi. Cái đó nước nêm đúng không chú? Nước nêm. Cái nước... Tại cái nồi này là không có nêm. Cái nồi này là coi như là không có nêm. Nấu xương không à. Nấu xương không à? Xương với thịt á. Dạ, coi như là cái nước đó là coi như là nước gia vị riêng. Đúng rồi. Và cuối cùng là một cái món sa tế. Này chú bán 2 loại nhưng mà cái này con thấy ít quá. Không có. Cái này pha lẹ mà. Dạ, cái này pha lẻ mà chú. Ơi chú muốn cái gì hay quyền cái cục bên phải kìa. Cái đó mỡ. Cái này mỡ rồi chú. Đậu phộng á. Đậu phộng. Đúng rồi. Và sa tế là ăn béo béo đậu phộng. Mỡ và có cái mùi đậu phộng. Cái này là nấu có cần phải xương gì không chú? Lấy cái nước này qua nè. Lấy cái nước này qua. Cái bắt đầu chú nêm Bỏ đậu phộng, bỏ gia vị vô. Bỏ gia vị vô. Cái món phở sa tế này là của người nào chú? Cũng người qua bán luôn. Dạ, nhưng mà ý là của Quảng hay là... Không, người Tiều á. Người Tiều, món này của người Tiều. Ở đây có nè, làm sẵn nè. Dạ. Wow. Cái này nhìn giống cái bột cà ri quá ha. Đây là coi như là chú trộn gia vị luôn rồi. Gia vị đầy đủ á. Dạ, đậu phộng. Cái gì cũng có mấy món lận, 7-8 món lận. Dạ. Hình như chú phải có trộn khác chứ đâu phải đậu phộng không chú, tại con thấy cái màu nó đậm hơn. Tiếc rồi, đậu phộng nhưng mà đã trong đây là 7-8 món rồi. Dạ. Đúng rồi, giống như chú có trộn cái giống như cái gia vị đồ gia vị để có cái màu nó đậm sậm hơn đó mọi người. Có mè luôn. Mè. Đậu phộng nhà mình xay luôn hả chú? Không, đậu phộng đặt ta mà. Đặt ra luôn. Có tỏi này kia họ đầy đủ. Có mùi đậu phộng nó xen lẫn cái mùi mè rồi mùi tỏi nữa. Mà con thấy cái này mình bán con thấy số lượng ít thôi chú. Cái này bán nhiều á. Bán nhiều hả? Giờ hổng về ta quảng cáo bán nhiều. Có người ăn nước phở đó. Dạ. Coi như là 3 loại nước nó riêng biệt. Nước là không có nêm nè. Nước này vậy là phở sa tế là sẽ nêm 3 loại luôn hả chú? Múc cái này qua là cái này là hết đó, múc cái nước lèo qua. Dạ. Bỏ cái này vô. Cái này không có cần cái này. Không. Bèo. Mấy cái đó là mình nấu chung trong nồi nước lèo luôn đó chú. Xem ở đây. Gân. Gân chân ha. Cái gân chân thấy sao ở phía trước nó có một cái lớp da. Đó. Rồi. Đó nè. Phần nạm này con thấy có gân nè, nó là khúc nào của con bò chú? Hai cái vai. Hai cái vai. Rồi bây giờ chú làm cho con một tô đầy đủ sa tế à? Dạ, phở sa tế. Coi như đồng giá hết 50 hết đúng không chú? Đồng giá hết.
Mì có mì sợi với mì gói. Cái này ăn với sa tế được không chú, hợp không? Cái nào cũng được hết. Được ha. Theo ý thích rồi. Rồi cái này ăn sa tế vào. Dạ. Sa tế là có dưa leo. Phèo. Đó rồi. Có đồ ăn thêm mình bán ra chứ. Cũng vậy. Cũng vậy. Đồng giá. Đồng giá 50 hết. Vậy là nếu mà không ăn thập cẩm mà ăn lẻ lẻ thì cũng là 50. Đúng rồi, cái nào cũng một giá hết. Ngồi viên. Cái đồ ăn đầy đủ. Đó, cái nước đậu phộng á. Rồi, hành. Cải thảo. Rồi, Quá ngon. Ok, thì ở đây thì hiện tại là Phú thấy chỉ có 3 bàn thôi. Ủa tối là mình có trải bàn ra thêm không chú? Có à. Rồi, thì là tối là sẽ có thêm bàn rồi. Hiện tại là chỉ có 3 bàn thôi. Trên bàn là sẽ có đây chanh ớt. Bây giờ mình làm một cái chén sa tế nha. cái bên đây nó cắt nhà 2 chăn, nó có để bên kia 4 bàn đó. Dạ. À. Bên đây 5 cái rồi đó. Dạ. Tương đen, tương ớt, sa tế. Đỏ là giấm, thêm tí giấm chua. Quậy. Đói lắm cả nhà. Giờ là ăn cái giờ này nó hơi lệch pha một tí xíu. Bây giờ là mới 3 giờ là chưa đâu dám ăn nhiều đâu. No, ăn cái tô này không có nổi. Rồi, Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô phở sa tế. Rồi, thử cái nước đậu phộng nha. Có thể thấy thì nó sẽ có một cái lớp dầu. Dầu này có thể từ là cái đậu phộng nó tiết ra đúng không? Chưa cay. Chưa cay hả? Đúng rồi, nói chung là nó không có cay nhiều đâu. Rồi. Nóng. Nói chung là những cái dụng đậu phộng đó mọi người, nó chạy lên miệng mình, nó bùi bùi, cái nước nó bùi bùi béo béo. Vị nó thanh vừa phải, không có quá đậm đà. Đó. Mình có thể tăng vị ngọt bằng cách thêm cái này đi, thêm một cái hỗn hợp này luôn. Đó. Rồi 50.000 có thấy nhiều đồ ăn quá chứ. Ổn không? Đậm đà thêm, có thêm cái vị ngọt ngọt. Ta cũng có những cái rau ăn phở là ngò gai và rau thơm hay. Đó. Ở đây dưa leo thì chú có sắc miếng nha. Có hồi kỳ Phú ăn một cái phở sa tế thì là họ bào. Mà thấy không? Coi như là cái lông hồng nó dính lên trên sợi phở luôn rồi. Nói chung là thêm cho mọi người xem hấp dẫn. Với vị này thì nó vừa mình. Nó không có cay nhiều, mà giờ mình cho cay nhiều đi. Trời ơi, có chỗ cái sa tế cay nó hơi ngọt ngọt, đúng không? Đó là nhiều khi có chỗ sa tế tôm. Đúng rồi. Nêm thêm vô ăn là đậm đà. Thô thịt nè, để nó muỗng nè. Đó. Đây, miếng nạm nè mọi người. Đây là một miếng nạm gân. Miếng tư nha. Và mình thích cái đạm nạm này, vẫn còn chất ngọt của bò.
Thấy bạn có vẻ cay rồi đấy. Nóng không nội ơi. 3 giờ đi ăn tô phở sa tế. Nó nóng hừng hực luôn rồi, thêm cay vô nữa. Ngon. Đây, dưa leo ở trong cái nước lèo loãng. Ăn dưa thế nào? Nào dưa sắc miếng dày à. Ăn nó vẫn có cái độ giòn. Mình nghĩ là cái dưa leo là để nó trung hòa hơn quý vị. Ăn nó mát mát, nó đỡ ngấy, nó đỡ ngán hơn. Đây, tái. Cái này gì ta? Tỏi hả? À, cải thảo. Có một điểm đặc biệt ở đây là đó là cải thảo. Ăn nó thêm có cái độ mặn mặn. Đây, thăng long. Thăng long này thì mọi người thấy là nó không có phải dạng màu trắng toát, nó vẫn có cái màu vàng nâu. Cái tương đen này nó, cái tương đen ở đây của chú nó không có phải là bị ngọt nhiều nha, nó bị mặn, nên là mọi người nêm kỹ ra nha. Thường đi ăn thì các chỗ khác thì cái tương đen là ngọt, tương đen thì nó có mặn. Nãy mình nêm nó hơi bị quá tay tương đen. Đây là miếng gân. Miếng gân này nó có một cái phần ngoài, phần da của mình. Nãy chú nói là cái chân. Nó giòn. Còn phần ở trong thì nó như xương xa một chút xíu, nhũn nhũn, có độ giòn. Rồi, chúng ta ăn bò viên, chúng ta đang ở khu vực người Hoa. Bò viên ở gần những khu người Hoa là bị thường cảm thấy là khá là ok. Nó bị ăn không bị bột mọi người, cắn vô nó có một chút xíu độ giòn ha, nhưng nó mềm, ăn thơm quý vị. Vị bò. Đây là miếng phèo bò, nó to mà. Ồ, béo, có vẻ béo. Béo rồi, không bị đắng, không bị mùi, béo béo sạch, béo bùi luôn á, béo bùi ngọt. Ngon, ok, đầy đủ gia vị đồ ăn nha. Có miếng thăng long nè. Wow, giống như mới đi sông hơi vậy. Ăn tô phở sa tế vào lúc 3 giờ trưa. Rồi, thì nếu mà ai là tín đồ của những món hoa và thích cái món dạng món phở sa tế này, cái phở sa tế này nó giống như cái món mà nếu mà mọi người ai mà đi ăn lẩu sa tế á, thì nó là nó như vậy đó. Cái nước nó sẽ có đậu phộng, cái gia vị ăn nó sẽ bùi bùi béo béo thơm thơm, cái vị nó khác đi hẳn so với phở thông thường. Mà ai ăn không quen thì có thể sẽ cảm thấy nó hơi ngán. Đó, thì ai thích thì hãy đến đây thưởng thức thử nha. Với giá 50.000 này tôi thấy có tô, mọi người thấy là đồ ăn cũng rất là chất lượng, và những cái gia vị, những cái đồ ăn chú làm á rất là sạch sẽ. Bò viên ăn cũng không có bị bột nhiều nữa nè. Rồi, đó là những trải nghiệm cá nhân của Phú. Ai đã từng ăn cái quán của chú thì hãy ghé thưởng thức nha. Xe tuy đơn giản nhưng mà món ăn thì rất là ok. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.